Nó đang ngắm nhìn một con cá rất chăm chú, dễ dàng bắt cá. Nó nổi lên mặt nước, vứt nước trên người và bay đi hài lòng. Bói cá dừng lại trên cành cây để gọi bạn tình. Chim bói cá cái nhận được tín hiệu đến, rồi cô cắn vào miệng con đực, dẫn đến thân mật lâu rồi không thể buông tay. Nhưng con chim bói cá đực dường như không để ý gì bên ngoài, và con chim bói cá cái vẫn đang thưởng thức sự ngọt ngào của tình yêu. Dưới ánh mặt trời, môi dưới của hắn tỏa sáng như son môi màu cam. Sau, con đực lại tiếp tục mang về một con cá cho bạn tình, bởi vì cô ấy cần thêm chất dinh dưỡng để đẻ trứng. Tổ của chúng được đào rất sâu. Chim bói cá cái đẻ quả trứng màu trắng đầu tiên. Trong vài ngày tới, ngày tiếp theo lại thêm một quả nữa. Cuối cùng đã đẻ được 7 quả trứng. Số trứng này nặng ngang với trọng lượng của nó. Sau một thời gian dài ấp trứng, con chim đầu tiên nở ra. Chim cha vội vàng cho con ăn, bắt được một con cá nhỏ thích hợp cho chim non ăn. Nhưng con non vẫn chưa thể ăn được. Chim cha vội vàng đi ra ngoài, nhưng lại vô tình làm ngã con chim non. Lúc này con chim con thứ hai cũng đã nở, toàn thân trần truồng, cơ thể màu hồng mềm mại. Nó cố gắng thoát khỏi vỏ trứng. Ngày hôm sau đã nở thành công 4 con chim con. Chim bói cá bố cố gắng cho ăn. Cuối cùng tất cả đều nở thành công 6 con chim non. Chúng chưa mở mắt, nhưng cơn đói khiến họ phải mở miệng đòi thức ăn. Sau khi cho ăn xong, chim bố lùi ra khỏi tổ. Chim mẹ cũng ra ngoài săn mồi cho con cái. Sau 5 ngày, chim con vẫn chưa mọc lông, vẫn cần sự ấm áp của mẹ, nhưng có tới 6 đứa con. Chim mẹ vẫn phải đi săn một thời gian ngắn. Những chú chim con phải giúp vào nhau để sưởi ấm. Nhưng chim mẹ thiếu chút may mắn, nó cần gấp để trở về hang, để giữ ấm cho bọn trẻ. Sau 10 ngày, lông của chim con bắt đầu lộ ra. Trong số đó, con đầu đàn đã bắt đầu mở mắt và liên tục kêu gọi thức ăn. Chim cha cầm một con cá lớn hơn một chút, nhưng chim con có thể nuốt trôi vì có nhiều con. Chim bố mẹ đôi khi mỗi vài phút sẽ gửi thức ăn đến một lần. Khi chim con lớn lên, chim bố mẹ bắt đầu chọn cá lớn hơn để nuôi chúng. Lúc này, lông chim non, lông vũ màu đen này giống như kim tiêm, hình dạng như một con nhím, nhưng thực ra nó rất mềm. Khi chim con được 17 ngày, đầu lông của chúng đã bắt đầu từ từ được lộ ra, để lộ lông vũ màu xanh. 3 ngày sau, chim bói cá nhỏ được bao phủ bởi lông vũ mềm mại. Cha mẹ chim tiếp tục mang đến những con cá lớn hơn. Nhờ sự chăm chỉ của họ, những chú chim nhỏ đều duy trì sức khỏe tốt. Vài ngày sau, những con chim nhỏ lông gần như đầy đặn. Thời gian rời tổ ấm sắp đến. Chim bố với một con cá lớn. Nó đứng ở cửa hang để nhử đàn con chui ra. Sau đó chim bố mang thức ăn đến, rồi tiếp tục đi ra ngoài. Chim bói cá con nhanh chóng nuốt con cá lớn vào. Ngày hôm sau, những chú chim bói cá con vẫn trong tổ. Lúc này chim bố mang thức ăn đến cửa hang, cố gắng lôi kéo những đứa trẻ lớn ra khỏi tổ. Có vẻ hiệu quả, nhưng nó lại dừng lại trên đường đi. Bói cá bố lại thu hút con chim bói cá con đến lỗ. Sau một lúc do dự, nó bay ra ngoài. Tiếp theo con thứ hai cũng kích động đến cửa tổ, nhìn rồi cũng bay ra ngoài. Lúc này chim mẹ mang thức ăn đến. Chim bói cá nhỏ hơn sẽ được mẹ cho ăn. Con chim bói cá nhỏ thứ ba cũng đến cửa tổ. Sau khi quan sát một chút, nó bay ra khỏi tổ. Con thứ tư cũng đang tập bay trong tổ. Chim bố bay đến cửa hang để trình diễn cách bay. Quả nhiên, dưới sự động viên của bố, anh ta nhanh chóng bay đi. Rồi con thứ năm cũng ra khỏi tổ. Cuối cùng trong tổ, chỉ còn một con bói cá út bơ vơ. Dường như nó vẫn còn lưu luyến. Chim bố lại mang thức ăn về cho chim út, nhưng không đưa cho nó ăn. Điều này làm cho con chim bói cá út thèm muốn. Chim bố lúc này rời khỏi hang. Chú chim nhỏ nghe lời đi ra ngoài, bay ra ngoài để dừng lại. Chim bói cá nhỏ đậu trên cành cây với bố mẹ, dưới sự hướng dẫn của cha mẹ, thực hành kỹ năng câu cá với cành cây. Chẳng mấy chốc họ bắt đầu thử nghiệm, xem trên cành cây trước, khóa cá và lao xuống nước. Nhưng cá thì may mắn, bởi vì anh ta còn thiếu một số kỹ năng. Tuy nhiên, thất bại trong quá trình trưởng thành là không thể tránh khỏi. Thử lại xem, cơ vẻ như không cắn chặt con cá. Rõ ràng là con chim đã thành công. Cuối cùng họ đã thành thạo khả năng sinh tồn. Chẳng bao lâu nữa họ sẽ rời xa cha mẹ, mang theo hy vọng và tương lai của cha mẹ bằng đôi cánh, bay tự do vào bờ sông.